con chẳng đi đó, xin mẹ dạy con hãy tiến xin con. Xin con, mẹ dạy con hãy tiến xin con. Hôm qua hôm nay và ngày mai, xin con, mẹ dạy con hãy tiến xin con. Hôm nay tương lai và suốt con vững tâm an lòng nép bên mẹ, tình mẹ ấm êm. Đường đời bao nhiêu khó nguy, mẹ dìu con luôn bước đi. Khổ đau con nào xa chi sợ gì, mẹ phận làm người thăng trầm thay đổi, nhiều khi mây mù giăng lối, mẹ là trăng soi đêm tối. Ôi có mẹ, ôi có mẹ, đời con sướng vui ngầm tràn. Mẹ dâng thân phận làm người thăng trầm thay đổi, nhiều khi mây mù giăng lối. Mẹ là soi đêm tối, ôi có mẹ, đời con sướng vui. Năm trong năm trong ba cái đó. Đúng rồi, đúng rồi, cái bài đó đúng rồi. Bây giờ chuẩn bị cả lưng rồi, cái chim chọc liệt. Ăn hết được làm bản nha. Cái bài mà ba con trồng khoai lang mà đào luôn thấy khoai mì á. Lúa đi. Phần đi. Dạ. Vô phường phường nó có nói là tôi cũng hiểu tại sao mà trồng khoai lang mà ra là khoai mì. Có mỗi người phần đi. Ngày xưa nó hát, nó hát nó là tổ quốc ơi ta nhai khoai mì mãi mãi. Con ở Biên Hòa. Con ở Biên Hòa. Con ở Biên Hòa. Dạ. Con sinh ở Sài Gòn mà ở Biên Hòa. Mình đây này cũng giống như đào khoai lang mà ra khoai mì là vậy. Cũng này Biên Hòa nè. Cũng Biên Hòa nè. Hồi đó học đâu, Quyết Tâm hay là Ngô Quyền hay là
Cha có khoai dương ngọc đó ha. Dạ. Không có chứ cô. Hôm nay đầy đủ hết mọi thứ. Anh ơi, anh ăn thấy thế nào? Ngon không? Ngon nhỉ? Thì cứ tự nhiên ăn đấy nhá, cứ tự nhiên đi. Ăn thử đi, ăn thử là mê phân liền á. Không ăn đã mê rồi chứ ăn vào còn như em nước thành ra em thức em làm tới 2 giờ sáng 2 giờ sáng luôn, lên tinh thần luôn. Gặp của cô kia này Quay đi.
Em thấy rồi đó. Chúa ơi, xin thương ơi, luôn thương. Con thấy lòng thỏa ước ngài, nhớ đến thành
Thank you.
Thank you.
Cả đường là cái gì đi động liền. Bây giờ chuẩn bị cả cả lương là cái gì đi động liền.
đêm sau mẹ vẫn che đầu. Anh hết được làm bạn. Khốn khó dắt con đi gian nguy, đưa con về mẹ mai chờ che. Mẹ là cây xanh thắm che người đi trong nắng mong về tới quê nhà. Cái bài mà ba con trồng khoai lang mà đào lúc thấy cái mì á. Được vô phường, phường nó có nói là tôi cũng hiểu tại sao mà trồng khoai lang. Ngày xưa nó hát, nó hát đó là Tổ quốc ơi ta nhai khoai mì mãi mãi. Con ở Biên Hòa. Con ở Biên Hòa. Dạ. Con sinh ở Sài Gòn mà ở Biên Hòa. Đây này cũng giống như đào khoai lang mà ra khoai mì rồi vậy. Cũng Biên Hòa nè. Hồi đó học đâu Quyết Tâm hay là Ngô Quyền hay là Quyền hả? Bỏ luôn hả? Bây giờ đó là cái chỉ giặt trường rồi hả? Đổi tên trường. Cái trường Ngô Quyền vẫn giữ cái tình Ngô Quyền. Không có ở bên Boston đi qua thân qua chơi. Ở gần thành phố Boston. Chà, có khoai dương ngọc đó ha. Dạ. Có chưa cô? Ở đây đầy đủ hết mọi thứ. Ăn thấy thế nào? Ngon không? Ngon vậy? Chị cứ tự nhiên ăn đấy nhá. Cứ tự nhiên đi. Không ăn đã mê rồi chứ ăn vào cũng thành ra em thích em làm 2 giờ sáng luôn, lên tinh thần luôn. Mọi nơi, tôi đang theo tin vui cho người con.
cầm lịch nữa nghe nó kẹt quá. Nhiều quá. Em biết mà chị nữa nghe nó kẹt quá. Em biết mà. Đó là bá danh của bá bó danh nữa. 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 Thank you.
như gió như mưa rơi xuống đời con miệt loạn em nằm đã tình con trong cây trong chiều mong ngày thương mây đời con cho em trôi em trôi Chúa dẫn dìu con luôn luôn không thôi có Chúa cùng đi con không đơn côi mọi tình tuyệt hồng ân Chúa như mưa rơi xuống đời con miên man nâng đỡ tình con trong tay vòng tay thương mến mỗi ngày đã có cho em trôi đâu thấy chúa dẫn dìu con luôn luôn không có chi lâu bền còn ơi vì ngoài ngài ra ai là chốn con nương nhờ từ nay đến muôn đời xin ngài bao toàn thân con nguyện quy lời dạy thưa thánh hòa một cơn gió vô tình làm hoa kia tình yêu Thiên Chúa là vì sao giữa đêm tình yêu Thiên Chúa dìu con vượt qua sóng đời trôi thuyền con giữa dòng đại dương bấm bênh ngài ơi ngoài ngày ra con tìm đâu thấy bình an đâu có chi đâu bền ở đây tình yêu Thiên nồng say là hương giống trời ngày ra dìu đưa thắm nhầy con nhân nhờ với bao êm từ nay đến băng giang con hàng tháng thầm trách trong lòng con mới biết niềm tin con sống không vì lạy Chúa dạy con yêu đuối và đổi thay con đời luôn đến Chúa một ngày đủ muôn phúc ân nhờ ơn Chúa con kiên trì tin thác kể từ đây nhớ vui cũng như khi sau đây không nhặt phải dù đời đủ con tương rằng con vẫn đi trên đỉnh núi nhìn Chúa hiện hình ôi hạnh phúc cho nhớ đến mình biết sẵn sàng theo Chúa ngày đêm khi đợi chờ anh tham gia con sợ ai đang tập phó Chúa con quay lưng từ chối ân tình con mới biết niềm tin con bỗng về vì lạy Chúa Chúa con yêu tôi và đổi thay Chúa vẫn kiên trì tin thác từ đây, vì an vui cũng như khi sau này. Chim lập trong trời tìm mưa chúa đưa, nhìn thấy ngài đứng trước ngập niềm vui, ngài đã đến em ngàn niềm hát đầy vui. Nơi tình yêu trên cầm
cây chúa khác nào em bé ngủ yên trong tay mẹ hiền cần lời yêu mến tình chúa mãi mãi theo con cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên mãi mãi bình yên mẹ lắm cần cần ở đây như vậy là cần như thế yêu soi trong lòng khát mong trong cây chúa khát nào